Và khi một file nền tảng tự động tạo ra thì sẽ có cái sự kiện là có một đối tượng, một file, một folder, một tiệp tin được tạo mới. Thì tool IFTP Uploader của chúng ta sẽ tự động upload file đó lên FTP server. AT Ekada Lab, series chuyên đề đào tạo AT Ekada. Trong video này, mình xin được hướng dẫn các bạn cách sử dụng IFTP tool trong AT Ekada phiên bản 3.0. FTP là viết tắt của từ File Transfer Protocol, là một giao thức truyền tải tập tin thường được dùng để trao đổi tập tin qua mạng lưới truyền thông dùng giao thức TCP/IP. Hoạt động của FTP cần có một máy chủ và nhiều máy khách. Máy chủ FTP Server dùng chạy phần mềm cung cấp dịch vụ FTP và sẽ lắng nghe các yêu cầu về dịch vụ của các máy khách khác trên cùng mạng lưới. Máy khách sẽ chạy các phần mềm ứng dụng tạo ra kết nối tới máy chủ và xử lý các thao tác trên tập tin như tạo mới, chỉnh sửa, xóa. Trong lĩnh vực tự động hóa, ứng dụng nổi bật nhất của FTP là sử dụng trong các dự án quan trắc môi trường giám sát từ xa. Theo đó, dữ liệu đo tại các điểm vị trí sẽ được thu thập và định dạng theo định dạng tập tin là file TXT và tự động gửi về Sở Tài nguyên Môi trường địa phương hoặc Cục Quản lý cấp bộ. Các thông số có thể giám sát có thể kể đến như nhiệt độ, mực nước, lưu lượng, độ pH, vân vân. Tất cả những điều trên thì có thể được thực hiện một cách dễ dàng, nhanh chóng với IFTP tool trong phiên bản AT Ekada 3.0. Bước chuẩn bị đầu tiên để có thể sử dụng các tính năng trong IFTP tool, các bạn cần truy cập vào trang chủ atekada.com và tiến hành tải AT Ekada phiên bản 3.0. AT Ekada phiên bản 3.0 sẽ gồm có hai gói cài Community Free và Professional. Thì tính năng IFTP tool thì chỉ có ở trong gói cài là Professional. Các bạn tiến hành tải gói Professional. File cài của chúng ta cũng khá là nặng, nên ở đây thì mình cũng đã download sẵn cái file cài về máy. Sau khi đã download thành công thì các bạn tiến hành giải nén. Chúng ta sẽ giải nén file cài và tiến hành chạy file setup lên. Có một lưu ý khi các bạn tiến hành cài đặt phần mềm AT Ekada thì các bạn nên chạy ở chế độ root admin để tránh một số dịch vụ ngầm chạy bị Windows chặn. Chúng ta sẽ cùng chờ trong lúc phần mềm đang tiến hành cài đặt. Install để cài. Chúng ta đang tiến hành cài là AT Ekada Net Solution phiên bản 3.0 Professional. Quá trình cài đặt của chúng ta đi diễn ra hoàn toàn tự động. Sau khi cài xong AT Ekada 3.0 thì chúng ta sẽ cài tiếp gói phần mềm là Resource Installation Manager. Thì đây là cái phần mềm quản lý các suộc của các gói phần mềm con. Chúng ta sẽ tiến hành cài đặt và chạy lên. Lúc này các bạn sẽ quan sát trên giao diện sẽ thấy gói cài AT Ekada 3.0 Professional sẽ có rất là nhiều gói cài phần mềm con. Trong số video này thì chúng ta đang tìm hiểu về IFTP, nên ở đây mình sẽ cài những phần mềm nào hỗ trợ cho tính năng này. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tiến hành cài đặt AT River Server. Thì đây là một cái phần mềm Data Real Time Server có nhiệm vụ thu thập dữ liệu kết nối đến thiết bị. Thì lát nữa chúng ta sẽ sử dụng AT River Server để tạo ra dữ liệu mô phỏng. Trong AT River Server có một driver tên là Internal Memory Driver. Thì đây là một driver sử dụng tắc nội và chúng ta sẽ sử dụng driver này để tạo ra dữ liệu mô phỏng cho tín hiệu của chúng ta. Sau khi cài xong AT River Server, chúng ta sẽ tiến hành cài gói phần mềm chính là gói IFTP tool
Phiên bản IFTP Tool của chúng ta thì đây là được xác định theo thiết lập theo các quy chuẩn được quy định trong thông tư 10 của Bộ Tài nguyên Môi trường năm 2021. Cụ thể các quy chuẩn này như thế nào thì trong phần sau của video thì mình sẽ giải thích chi tiết. Các bạn sẽ tiến hành cài đặt nhé. Rồi, quá trình cài đặt của chúng ta diễn ra rất là nhanh chóng. Trước khi đi vào triển khai dự án với IFTP Tool, chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung quan trọng được quy định tại thông tư 10 của Bộ Tài nguyên và Môi trường về việc giám sát lưu trữ các thông số trong các dự án quan trắc. Thông tư số 10 của Bộ Tài nguyên Môi trường thì được ban hành vào ngày 30 tháng 6 năm 2021, là thông tư hướng dẫn mới nhất quy định về các kỹ thuật quan trắc môi trường và quản lý thông tin dữ liệu. Phiên bản IFTP Tool trong gói cài của AT-ECADA 3.0 thì được áp theo các quy định trong thông tư 10 của Bộ Tài nguyên, và theo đây là các thông tư mới nhất cho đến hiện nay. Đầu tiên là quy định về cách đặt tên cấu trúc file. Thì tên của tập tin của chúng ta được lưu trữ dưới dạng định dạng là file txt. Trong đó có một số thông tin cần phải được quy định là cần phải khai báo cụ thể là tên tỉnh, tên cơ sở và tên trạm đo. Thì thông tin cụm là tên tỉnh, tên cơ sở, tên trạm thì đây là tên file cố định. Còn về mục thời gian đây thì sẽ tùy thuộc theo thời điểm mà chúng ta tiến hành đo và tiến hành gửi file về cục, về Sở Tài nguyên Môi trường. Tức là cái nội dung trong cái file txt chúng ta sẽ chia ra làm hai phần. Phần đầu là phần cố định, quy định về tên tỉnh, tên cơ sở, tên trạm. Nội dung thứ hai sẽ thay đổi theo thời gian, tính tại thời điểm bắt đầu đo và tiến hành gửi file. Quy định về tên tỉnh, tên cơ sở thì cũng được quy định cụ thể theo từng tỉnh. Các bạn có thể quan sát ở đây, mỗi tỉnh sẽ có mã ký hiệu khác nhau. Quy định về thời gian thì thời gian của hệ thống quan trắc được quy định theo cái format là year, month, day, hour, month, minute và second. Trong đó year là định dạng về năm, month là định dạng hai chữ số là về tháng, day quy định về ngày, rồi hh đây là quy định về giờ, nhỏ này là quy định về phút, và cuối cùng ss là quy định về giây. Tức là trong file yêu cầu chúng ta là cần phải quy định chính xác cụ thể đến mốc giây, chính xác theo ngày, theo giờ, theo phút và theo cả giây. Đó là quy định về cách đặt tên của file. Còn nội dung trong file txt chúng ta thì sẽ có đầy đủ các thông tin như sau. Đầu tiên là phải có một cái thông tin về thông số đo. Thông số đo này có thể là các đơn vị hoặc là các thông số đo mà chúng ta được xác định tại điểm vị trí đo. Ví dụ như là mực nước, nhiệt độ, lưu lượng, độ pH, vân vân. Kết quả thông số đo, đây là kết quả mà chúng ta đọc được về thông qua cảm biến hoặc cái thiết bị đo. Đơn vị của thông số đo đó. Thời gian đây chính là cái thời gian mốc mà chúng ta lấy mẫu. Thời gian này cũng sẽ được quy định theo là mốc là format như vậy luôn. Và cuối cùng là trạng thái của thiết bị đo. Ở phần ghi chú dưới đây các bạn có thể thấy một cách chú giải nhỏ thích hơn cho chúng ta về các thông số quy định trong cấu trúc của nội dung tệp dữ liệu. Ví dụ như từng cái lưu lượng, từng cái thông số đo thì sẽ có đơn vị như thế nào. Chẳng hạn như lưu lượng, đơn vị quy chuẩn sẽ là mét khối trên giờ. Nhiệt độ sẽ là độ C, độ pH, độ màu. Rồi ở đây là các nồng độ khí, vân vân. Về việc sắp xếp các truyền dữ liệu này, bởi vì khi mà chúng ta truyền file FTP, chuyển các file txt này về FTP server thì nó sẽ được lưu trữ ở trên máy chủ. Thì khi được lưu trữ ở đây thì để thuận tiện cho việc lưu trữ cũng như là quản lý giám sát từ xa tại máy chủ server thì cần phải có quy định về việc sắp xếp các tệp dữ liệu. Thì ở đây nó sẽ được quy định cụ thể theo từng folder.
Tức là đầu tiên các bạn cần phải sắp xếp theo folder năm. Ví dụ năm 2021 là một folder riêng, năm 2022 sẽ là một folder riêng, tạo mới ra, độc lập với nhau. Rồi trong cái folder 5 thì chúng ta sẽ tạo ra các folder tháng theo định dạng format là mần. Rồi trong folder tháng thì chúng ta sẽ có folder là theo ngày. Các bạn có hình dung là chúng ta sẽ đi theo folder cấu trúc từ một cây. Đầu tiên là phải tạo ra một folder năm, sau đó tháng và cuối cùng là ngày. Rồi lúc này tất cả các file dữ liệu txt chúng ta sẽ được đẩy vào trong dữ liệu ngày. Trên đây là sơ lược điểm qua một số cái nội dung chính trong quy định của thông tư 10 mà khi chúng ta triển khai các dự án quan trắc theo giáo thức truyền thông FTP chúng ta cần phải làm theo. Có 3 nội dung chính mà chúng ta cần phải điểm qua. Thứ nhất là quy định về cách đặt tên file. Đặt tên file thì có 2 phần. Trong nội tên thì có 2 phần. Phần đầu tiên là phần cố định, là quy định về tên tỉnh, tên cơ sở, tên trạm. Thứ hai là cái nội dung mà có thể thay đổi theo từng cái thời điểm, đó là thời gian. Thời gian này sẽ tính tại thời điểm mà chúng ta lấy giá trị điểm đo và cũng là thời gian mà chúng ta truyền file về FTP server. Nội dung thứ hai đó chỉ là quy định về cấu trúc nội dung trong tệp dữ liệu. Thì trong các tệp này thì cần phải có đầy đủ các thông số đo, kết quả các thông số, đơn vị, thời gian lấy mẫu và trạng thái đo. Có một lưu ý đây các bạn cùng để ý là giữa các thông số này thì một cái đơn vị đo, một cái giá trị đo, ví dụ như là nhiệt độ hay là áp suất hay là mực nước gì đó thì sẽ trên một hàng. Rồi giữa các giá trị này thì sẽ cách nhau bằng một dấu tab. Ví dụ như là một cái thông số là nhiệt độ đi thì chúng ta sẽ ghi là nhiệt độ. Rồi sau đó phím tab kết quả của thông số nhiệt độ, ví dụ như là 30 độ C, 30. Tab tiếp đơn vị đo là độ C, rồi sẽ là tiếp tục có tab thời gian, rồi tab trạng thái thiết bị. Giữa các giá trị này là cách nhau bằng dấu tab. Với giữa các thông số đo thì là sẽ cách nhau bằng một xuống hàng, bằng một ký tự xuống hàng. Tiếp theo chính là cái nội dung cuối, nội dung thứ ba, đó là yêu cầu về việc sắp xếp chuyển dữ liệu khi mà gửi lên FTP server. Thì cái ứng dụng iFTP của chúng ta cần phải đảm bảo được là việc sắp xếp dữ liệu được phân chia một cách cụ thể theo từng mốc thời gian. Cụ thể ở đây là phân chia theo năm, rồi phân chia cụ thể theo tháng, và cụ thể hơn nữa là phân chia theo ngày. Đó là một số điểm qua một số cái nội dung quan trọng mà chúng ta cần phải để ý khi áp dụng trong cái dự án quan trắc theo thông tư 10 là thông tư mới nhất của Bộ Tài nguyên và Môi trường, hướng dẫn về việc giám sát lưu trữ file qua giao thức FTP và môi trường, hướng dẫn về việc giám sát lưu trữ file qua giao thức FTP một cách cụ thể theo từng mốc thời gian. Cụ thể ở đây là phân chia theo năm, rồi phân chia cụ thể theo tháng, và cụ thể hơn nữa là phân chia theo ngày. Đó là một số điểm qua một số cái nội dung quan trọng mà chúng ta cần phải để ý khi áp dụng trong cái dự án quan trắc theo thông tư 10 là thông tư mới nhất của Bộ Tài nguyên và Môi trường, hướng dẫn về việc giám sát lưu trữ file qua giao thức FTP. Thông tư 10 là thông tư mới nhất của Bộ Tài nguyên và Môi trường, hướng dẫn về việc giám sát lưu trữ file qua giao thức FTP. Tiếp sau đây chúng ta sẽ cùng triển khai một dự án sử dụng iFTP Tool mô phỏng một hệ giám sát quan trắc. Ở đây thì mình sẽ sử dụng AT Server để tạo ra các tín hiệu, tạo ra các mô phỏng của chúng ta. Trên AT Server thì chúng ta sẽ sử dụng là driver là internal memory. Chúng ta sẽ sử dụng internal memory. Đây là một tắt nổi chạy trên AT Server. Ở đây thì chúng ta sẽ tạo ra mô phỏng giám sát 4 thông số quan trắc là bao gồm là nhiệt độ, áp suất, lưu lượng và độ ẩm. Đầu
tiên thì mình sẽ tạo ra là một tắc là nhiệt độ. Nhiệt độ thì đơn vị sẽ là độ C. Rồi tiếp theo là một tắc về áp suất. Nhiệt độ áp suất. Nhiệt độ áp suất, lưu lượng, độ ẩm. 4 thông số ha. Nhiệt độ, áp suất, lưu lượng, rồi độ ẩm. Sau khi tạo xong thì chúng ta sẽ tiến hành lưu file. Sau khi hoàn thành xong bước thiết kế design ở trên AT-Driver Server, các bạn nên có một bước là chúng ta sẽ khởi động AT-Driver Server để nó được hoạt động ở chế độ ổn định nhất. Sau khi khởi động thì mình sẽ điền cho nó một số giá trị. Ví dụ như nhiệt độ hiện tại đang là 30 độ C. Áp suất là khoảng tầm 100 Pascal. Lưu lượng khoảng tầm cho là 10 mét khối trên giờ chẳng hạn. Độ ẩm khoảng tầm là 70%. Đây là 4 thông số quan trắc mà thường rất hay gặp trong dự án chúng ta. Các thông số này đều có nhiệt độ, đều có đơn vị đo. Sau khi khởi tạo tắc mô phỏng internal ở trên AT-Driver Server, chúng ta sẽ kết nối lên phần mềm thông qua iTask Builder, tiến hành đọc tắc file. Chúng ta sẽ kết nối địa chỉ localhost trên máy mô phỏng luôn. Lúc này dữ liệu chúng ta đã được kết nối. Sau khi tiến hành kết nối đến AT-Driver Server, loát các tắc, tiến hành đăng ký tab file. Vậy là xong, chúng ta đã xong cái quá trình chuẩn bị. Sau đây thì chúng ta sẽ tiến hành sử dụng gói cài IFTP Tool và chúng ta sẽ sử dụng trên dự án Ekada WinForm. Các bạn tiến hành mở file source studio lên. Ta sẽ tạo ra một cái project mới. Một project Ekada WinForm sử dụng IFTP Tool. Phục vụ cho mục đích là giám sát, truyền file. Mục đích chính sẽ là truyền file FTP về một cái chỉ FTP server. Đây, mình sẽ đặt là FTP example. Framework chúng ta lựa chọn thì nên sẽ là .NET Framework 4.5. File TT này về một FTP server. Chúng ta sẽ get file này từ folder Ekada. Gói cài IFTP Tool sẽ có hai component con là IFTP Test File Writer và IFTP Uploader. Thì nhiệm vụ của hai file này sẽ chia cụ thể ra. Trong đó IFTP Test File Writer sẽ có nhiệm vụ là tạo ra file XTXT thông qua các giá trị là tắc và sẽ format thành các nội dung theo quy chuẩn như trong quy định trong thông tư 10 của Bộ Tài nguyên, rồi lưu định dạng giữa file TXT. Sau đó tool IFTP Uploader sẽ có nhiệm vụ là load file vừa tạo này chuyển lên FTP server. Ở đây thì mình sẽ đi lướt qua hướng dẫn các bạn cách sử dụng từng tool một ha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tìm hiểu về tool là IFTP Uploader. Đầu tiên thì để sử dụng hai tool này các bạn cần phải kéo thả driver ra, bởi vì nhiệm vụ của driver lúc này nó sẽ kết nối lấy dữ liệu thực từ các thiết bị. Lúc này rồi sau đó các hai tool chúng ta sẽ lấy dữ liệu thông qua driver. Đầu tiên là tool IFTP Upload, thì đây là có nhiệm vụ là load một file bất kỳ trong một folder disk khi có sự kiện được tạo ra
và sau đó gửi tới một folder, sau đó sẽ gửi tới một FTP server. Về giao thức FTP server thì đây là một giao thức truyền tải tập tin, nên về cơ bản nó có thể truyền bất cứ một file nào mà máy tính có thể hiểu. Đó có thể là một file XT, có thể một file Word, file Excel, hoặc cấm thì có thể đó có thể là là video hay gì đó luôn, miễn sao máy tính hiểu và chạy được cái định dạng này thì các bạn đều có thể load được luôn. Về cách sử dụng thì ở đây các bạn cần phải tiến hành cài đặt driver cho nó. Trong này có một thông số rất quan trọng là cái thông số là folder. Thì đây là một cái folder mà chúng ta cứ tạm gọi là folder disk hoặc là folder chứa tạm thời của tập tin mà chúng ta cần upload. Theo cơ chế của IFTP Loader thì nó sẽ giám sát, theo dõi, monitoring cái folder này và phát hiện khi nào có một file, một tập tin mới được tạo ra trong cái folder này thì nó sẽ tự động upload lên server, sẽ tự động upload lên FTP server. Khi có bất kỳ một cái tập tin, một file nào đó được tạo ra trong folder này, thao tác tạo mới này thì chúng ta có thể vào trực tiếp trong folder, chúng ta new, hoặc chúng ta có thể copy paste qua. Thì tất cả những thao tác này đều là tạo mới ra một tập tin, một file. Thì cái tập tin hoặc file này mới được tạo ra này thì tool IFTP Uploader nó sẽ biết được thông qua sự kiện create của folder, và nó sẽ phát hiện đó là file nào, tập tin nào, và sau đó sẽ tự động upload file vừa được tạo ra đó lên theo địa chỉ disk của FTP server. Và địa chỉ của FTP server sẽ được quy định thông qua 3 tham số. Đầu tiên là server, thì đây chính là cái địa chỉ, IP của FTP server của chúng ta. Thì để có thể truy cập vào được chỉ FTP server thì đòi hỏi chúng ta cần phải có quyền user và password. Phải có user password thì chúng ta mới truy cập vào được. Bởi vì về cơ bản FTP server nó được quy định theo một cái địa chỉ IP dựa trên nền tảng TCP/IP. FTP server nó được quy định theo một cái địa chỉ IP dựa trên nền tảng TCP/IP, nên nó có thể public, tức là bất kỳ ai cũng có thể truy cập vào. Thì để có thể xác thực ra một cơ chế bảo mật an toàn thì sẽ có thêm cái điều kiện là user password. Lúc này để có thể truy cập vào được một địa chỉ FTP server, chúng ta cần phải có 3 cái thông tin. Thứ nhất là địa chỉ của server, thứ hai là username, và thứ ba là password. Về IFTP Loader có 2 điểm các bạn cần nhớ giúp mình. Thứ nhất đó chính là nó sẽ giám sát một cái folder theo cái đường link ở đây, và phát hiện là khi nào cái folder của chúng ta này có một tập tin, một file được tạo ra thì nó sẽ tự động upload lên địa chỉ server được quy định theo 3 tham số là địa chỉ IP của server, username và password để có thể truy cập vào. Một điểm ở đây mình có lưu ý nữa là quy định về cái tên, cái đường path của folder. Thì cái đường link này các bạn có thể truy vấn điền theo một đường link trực tiếp, ví dụ như là ổ C chẳng hạn, các bạn có thể điền là ổ C rồi folder program file AT-Pro chẳng hạn như vậy. Các bạn có thể truy cập theo một cái đường link trực tiếp này, hoặc không thì các bạn cũng có thể truy cập theo một đường link mà quy định ban đầu theo cái quy ước mà mặc định của nó, thì sẽ có một là dấu ngã ngang như vậy, một dấu ngã và một cái đường xuyệt. Thì quy format này á là nó sẽ được quy định theo cái đường dẫn là tương đối. Thì khi mà quy định có một dấu ngã ở trước như vậy, chẳng như theo cái phiên bản mặc định đây là dấu ngã rồi duyệt FTP, thì mặc định nó sẽ được đặt ở trong là folder của cái dự án. Dấu ngã đó thì các bạn có thể coi nó sẽ đại diện cho cái folder location của dự án. Ở đây các bạn có thể biết cái folder location đó thì nó sẽ nằm ở cái mục là bin debug đây. Tức là cái folder tạo ra đó, cái folder disk của chúng ta là sẽ được tự động tạo ra chung với cái folder mà dự án đang chạy, chung với cái location folder của chúng ta. Ở đây thì mình sẽ tạo ra một cái folder có tên là ATSCADA FTP.
để lát nữa chúng ta dễ dàng nhận biết xem là nó sẽ tự động tạo nó như thế nào nhé. Còn về địa chỉ của server password username của FTP server, ở đây thì mình sẽ trỏ tới một máy chủ ở trong mạng LAN mà mình đã tạo sẵn chuẩn bị từ đầu. Ở đây thì trong hệ thống của mạng LAN, trong môi trường mạng LAN thì mình sẽ tạo ra máy chủ. Hiện tại máy tính mình đang thao tác ở đây đang chạy cái địa chỉ là .1.200, thì mình có tạo ra một FTP server tại một máy tính trong một mạng LAN có địa chỉ là 192.168.1.100 để có thể quan sát truy cập vào một địa chỉ FTP server trực tiếp ngay trên máy tính. Thì các bạn có thể vào trong folder là disk này, vào tab computer, chúng ta sẽ tiến hành add một network location vào đây. Lúc này thì chúng ta sẽ có thể kết nối tới một file FTP site đây. Các bạn điền cái thông tin địa chỉ FTP vào. Đối với địa chỉ có FTP thì nó sẽ có bắt đầu bằng tiền tố là FTP 2 chấm rồi duyệt nguồn mạng LAN có địa chỉ là 192.168.1.100 để có thể quan sát truy cập vào một địa chỉ FTP server trực tiếp ngay trên máy tính. Thì các bạn có thể vào trong folder là disk PC này, vào tab là computer, chúng ta sẽ tiến hành add một network location vào đây. Lúc này thì chúng ta sẽ có thể kết nối tới một file FTP site đây. Các bạn điền cái thông tin địa chỉ FTP vào. Đối với địa chỉ có FTP thì nó sẽ có bắt đầu bằng tiền tố là FTP 2 chấm rồi duyệt. Địa chỉ của mình là 192.168.1.100. Rồi sau đó các bạn tiến hành next. Các bạn điền user password vào. Thì đối với demo FTP server mà mình đang làm ở trong bảng LAN tại địa chỉ 192.168.1.100 này thì sẽ có một cái user là admin FTP. Khi triển khai dự án thực tế thì các thông tin của server của user password thì các bạn sẽ được ở bên là chủ server cung cấp cho. Như các dự án quan trắc chúng ta thì chúng ta sẽ truyền file về Sở Tài nguyên Môi trường hoặc là Cục Quản lý cấp bộ, thì các đơn vị ở trên sở hoặc cục sẽ cấp cho bạn một cái địa chỉ và một cái user password dành riêng cho dự án. Thì các bạn sẽ điền thông tin đó vào. Chúng ta sẽ có hai thông tin. Đầu tiên là thông tin server, thứ hai là thông tin username, và thứ ba là một thông tin password. Ở đây thì mình sẽ điền vào đây là local FTP. Ở đây thì lúc này mình đang có tạo sẵn một folder đây. Rồi, ở đây thì mình sẽ delete để refresh lại. Mình sẽ delete rồi refresh lại. Chúng ta sẽ chạy dự án lại từ đầu. Và sau khi dự án chạy thì chúng ta sẽ tiến hành vào đây quan sát xem cái kết quả của chúng ta nhé. Quay lại project mà chúng ta đang build thì chúng ta đang tìm hiểu về IFTTT uploader. Thì về cơ chế thì nó sẽ upload bất cứ một cái file nào máy tính có thể hiểu. Khi mà cái folder này được tạo mới trong cái thư mục, trong cái folder có đường dẫn là AT Ekada FTP, dấu ngã ở trước này là ý bảo tức là cái folder của chúng ta sẽ nằm chung với cái chương trình program mà đang chạy. Ở đây chúng ta sẽ điền cái thông tin của FTP server vào là FTP 192.168.1.100. Username của chúng ta là admin FTP. Các bạn lưu ý đây là các thông tin của server username và password này là đây là mình sẽ làm theo ví dụ mô phỏng của máy tính FTP server mà mình triển khai trong bảng LAN. Còn đối với dự án thực tế thì cái thông tin này thì các bạn sẽ được ở bên quản lý của server cung cấp cho. Bên quản lý sẽ là bên Sở Tài nguyên Môi trường hoặc bên Cục Quản lý của cấp bộ. Server chúng ta có user là admin FTP, password cũng là admin FTP luôn. Rồi, sau khi xong xuôi thì chúng ta sẽ tiến hành build. Rồi, mình sẽ vào trong folder bin chạy lên để cùng xem kết quả nó ra thế nào nhé. Đây. Chúng ta sẽ chạy file readme lên.
chạy những cái item server. Đây, các bạn thấy ngay là cái folder AT Ekada FTP đã được tự động tạo ra đây. Quay lại cái project folder của cái app mà chúng ta đang chạy. Đây chính là cái network, đây chính là cái location folder của chúng ta. Chung tạo cái folder này chung với cái ứng dụng application của chúng ta luôn. Rồi, theo cơ chế của IFTP Bootloader thì nó sẽ tự động load bất kỳ một file nào mà được tạo ra ở đây. Ở đây thì mình có thể tạo ra một cái file ví dụ nhé. Đặt tên là ví dụ như là example đi. ABC chẳng hạn. Rồi, chúng ta kiểm tra lại cái server của chúng ta nhé. Hiện tại thì đang chưa có gì hết. Bây giờ mình sẽ copy cái file này. Bây giờ này mình sẽ copy cái file này, bỏ vào đây cái folder này nhé. Rồi, giờ các bạn quay lại cái thư mục 1.1.100 xem có kết quả gì xảy ra không nhé. Chúng ta refresh. Lúc này các bạn thấy ngay là một cái folder có cái tên là 2022 được tự động tạo ra. Thì tạo ra folder 2022 này chính là tuân theo quy chuẩn đặt tên của cấu trúc folder theo quy định 10, thông tư 10 của Bộ Tài nguyên Môi trường. Đầu tiên là quy định về phân chia theo năm, theo tháng, theo ngày, và cuối cùng là cái tên file của chúng ta. Chúng ta sẽ refresh lại nhé. Đây là example ABC mà chúng ta vừa là load tên đây ạ. Tool IFTP Bootloader nó sẽ tự động phát hiện ra bất cứ một cái file, một tệp tin nào mà máy tính có thể hiểu được tạo mới ở trong folder disk của chúng ta thì nó sẽ tự động upload đến FTP server. Đó, các bạn sẽ vẽ ha. Rồi, chúng ta sẽ quay lại cái project mà chúng ta đang build ha. Một thông số, một cái property của IFTP Bootloader, các bạn thấy đây là một thông số nó tên là delete when complete. Tức là khi mà quá trình truyền file FTP về FTP server thành công thì các bạn có cần phải xóa file đó hay không? Nếu không muốn xóa thì các bạn cứ để false. Còn nếu muốn xóa đi thì các bạn sẽ để true. Ở đây thì mình sẽ cho ví dụ chẳng hạn như chúng ta muốn xóa đi thì sẽ để true. Rồi chúng ta sẽ build lại và xem kết quả nhé. Rồi, chúng ta cũng chạy lên. Lúc này mình sẽ tạo ra một cái file mới, rename ABC, tên khác hay một file khác. Rồi sau đó chúng ta cùng tiến hành vào folder này, chúng ta pass. Các bạn thấy ngay không ạ? Khi chúng ta vừa copy và pass vào trong folder disk AT-FTP, tức là tạo mới là một cái file mới, thì sau một lúc sau thì nó sẽ tự động bị xóa đi. Thì đây là do trong cơ chế chúng ta đặt cái delete when complete bằng true, tức là sau khi quá trình phát hiện file mới tạo ra thì cái tool IFTP Bootloader chúng ta sẽ truyền file này lên FTP server. Cái quá trình truyền file thành công thì nó sẽ tự động xóa cái file vừa được tạo ra đó. Rồi, giờ chúng ta sẽ kiểm tra trong cái folder FTP của chúng ta xem thử đã có folder ABC nhỏ chứ nhé. Đây là folder vừa được tạo ra đấy các bạn. Đó chính là về cơ chế hoạt động của tool IFTP Bootloader. Về các bạn thì IFTP Bootloader nó cũng không chỉ đơn giản sử dụng cho các dự án quan trắc mà các bạn có thể sử dụng tool IFTP Bootloader này khi mà chúng ta có một nhu cầu là cần phải chuyển tải một cái file hoặc một tiệp tin thông qua giao sức FTP. Các bạn chỉ cần cấu hình là một cái folder, một cái file disk. Sau đó để có thể truyền file thì chúng ta chỉ cần copy hoặc tạo mới một cái file được tiệp tin hoặc một tiệp tin trong folder đó. Thì cái tool này nó sẽ tự động phát hiện ra sự kiện mới được tạo ra và tự động gửi tới FTP server. Tiếp theo, một tool thứ hai nó có tên là IFTP Test File Writer. Thì đây là một tool được tạo riêng, được tạo mới dành cho các dự án liên quan đến quan trắc và được áp
theo thông tư 10 của quy chuẩn của Bộ Tài nguyên và Môi trường. Về cách sử dụng IFTTT File Writer này thì chúng ta sẽ có một cái thông số như sau. Đầu tiên, driver, các bạn cần phải kết nối tới iDriver để đọc dữ liệu, load dữ liệu từ các tag. File name ở đây chính là cái tên fix cứng trong cái quy chuẩn đặt tên theo thông tư 10. Ta có thể coi lại cái folder này nhé. Thì file name ở đây chính là cái nội dung mà chúng ta sẽ fix cứng. Đó chính là tên tỉnh, tên cơ sở, tên trạm ở đây các bạn. Phần cái thời gian ở sau thì nó sẽ được tự động thêm vào. Còn cái file name thì chính là cái tên cứng này. Tên tỉnh, tên cơ sở. Ví dụ như đây thì mình sẽ điền cái thông tin là AT SCADA FTP chẳng hạn. Đó. Thì lát nữa cái folder chúng ta sẽ tạo ra sẽ có dạng là AT SCADA FTP, ngạch ngang thời gian bao nhiêu đó. Folder dict của chúng ta, folder dict chính là cái folder mà chúng ta sau khi cái file txt chúng ta được tạo ra thì nó sẽ được lưu trong folder đó. Thì ở đây để tạo ra một sự kết hợp giữa hai tool là tool iStat File Writer và tool IFTTT Loader thì chúng ta sẽ trỏ cái đường link folder của hai tool này là một. Lúc này thì chúng ta sẽ có một cái quy trình, một cái cơ chế process làm việc như sau. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có tool là IFTTT Test File Writer. Thì tool IFTTT Test Writer sẽ tạo ra một cái file txt. Và file txt này sẽ được lưu trong một cái folder FTP. Khi một file mới được tạo ra thì sẽ có một sự kiện, một cái event create được tạo mới, được bật lên. Thì lúc này tool IFTTT Loader sẽ phát hiện cái sự kiện này và sẽ tự động upload cái file mà chúng ta vừa tạo ra. Cụ thể là cái file txt vừa được tạo ra. Sẽ load cái file vừa được tạo này, file t này lên địa chỉ của FTP server. Thì đây chính là cái cách mà chúng ta kết hợp làm việc giữa hai tool để tạo ra một dự án quan trắc. Lúc này chúng ta sẽ điền hai cái file này chúng ta là cùng tên, cùng folder. Ở đây time rate tức là thời gian quét, thời gian chúng ta check thời gian. Ở đây thì trong chỗ quy chuẩn của thời gian chúng ta thì chúng ta sẽ có một số mốc thời gian mà chúng ta có thể tạo ra file. Ở đây thì có một mục là time unit, tức là sau bao lâu thì chúng ta có thể tạo mới một cái file. Ở đây thì mặc định ở đây chúng ta sẽ có 6 cái mốc là theo phút. Minute là 1 phút, minute là 5 minutes tức là 5 phút, 1 phút này, 5 phút này. Rồi 10 phút. Quarter hour là 15 phút, half hour nửa tiếng và 1 giờ. Cái mốc thời gian mà lớn nhất chúng ta hiện tại đang là giờ. Mốc nhỏ nhất là phút và 1 giờ. Cái mốc thời gian mà lớn nhất chúng ta hiện tại đang là giờ. Mốc nhỏ nhất là phút. Theo như quy chuẩn của thông tư 10 của Tài nguyên thì yêu cầu tối thiểu về thời gian mà truyền sẽ là 5 phút. Thì cái mốc thời gian trong khoảng từ 1 phút cho tới 1 giờ này là coi như là linh hoạt thoải mái như chúng ta trong đa phần tất cả các dự án mà liên quan tới quan trắc mà sử dụng giao thức truyền FTP. Có một lưu ý đặc biệt về các mốc thời gian đây thì tool của chúng ta sẽ được nó sẽ tự động tính toán và tạo ra file theo các mốc giờ làm tròn. Ví dụ như là khi chúng ta chọn mốc phút thì nó sẽ cụ thể chính xác là 1 phút, 2 phút, 3 phút. Lúc này số giây chúng ta là bằng 0 luôn. Còn khi mà chúng ta chọn 5 phút thì nó sẽ đi theo mốc quy tròn theo giờ. Ví dụ như 1 giờ của chúng ta là 60 phút thì nó sẽ tiến hành tạo ra file ở các mốc thời điểm là 5 phút, 10 phút, 15 phút, 20 phút, 25 phút. Sẽ làm tròn theo từng mốc như vậy. Tương tự, ví dụ như là mốc là quarter hour, 15 phút, 1/4 giờ 15 phút tức là sẽ vào thời điểm là 00, 15 phút, 30 phút rồi quay lại 00. Làm tròn từng mốc thời gian như vậy luôn. Tương tự mốc giờ, khi các bạn chọn mốc giờ thì nó sẽ quy định cụ thể là sẽ tạo ra file này vào đúng chính xác thời điểm là tròn giờ luôn, 1 giờ, 2 giờ, 3 giờ. Time rate chỉ là cái thời gian quét. Kiểu như chúng ta sẽ có cái vòng timer là kiểm tra cái thời gian. Sau bao lâu thì kiểm tra rồi refresh dữ liệu một lần. Collection đây chính là cái danh sách các thông số mà chúng ta muốn truyền đi. Format của nó thì có 3 cái tab này chúng ta cần phải điền vào.
Đầu tiên là name. Name ở đây chính là cái thông số đo của chúng ta. Name ở đây chính là cái tên của thông số đo. Tên thông số đo chúng ta đây. Còn kết quả các thông số đo thời gian, trạng thái thì sẽ được trực tiếp lấy từ tắc. Kết quả của thông số chính là tắc value. Thời gian chính là cái timestamp. Trạng thái của thiết bị đo chính là status của tắc. Đơn vị thông số đo thì cái unit chúng ta cần phải nhập. Tức là chúng ta sẽ nhập vào ba thông số là tên thông số này, đơn vị của thông số. Còn 3 thông số là kết quả, rồi thời gian và trạng thái sẽ được lấy thông qua giá trị của tắc. Theo như cái dự án mô phỏng chúng ta thì chúng ta sẽ có 4 thông số là nhiệt độ, áp suất, nhiệt độ, độ ẩm, áp suất và lưu lượng. Thông số đầu tiên chúng ta là nhiệt độ. Thì cái name này chúng ta điền ra theo nhiều cái thông số khác nhau. Giả sử chúng ta cần muốn tạo ra một cái chuỗi đi, tức là cái thông tin này chúng ta bao gồm luôn cả như là vị trí chẳng hạn. Thì lúc này chúng ta sẽ điền một chuỗi, và giữa các thông tin liền kề đó thì chúng ta sẽ cách nhau bằng một ký tự là a còng. Ở đây thì chúng ta chỉ cần đẩy một thông số thôi, không cần phải điền tên cả cái vị trí tên trạm nữa. Chúng ta cần điền đơn giản là nhiệt độ. Tắc của nhiệt độ ở đây, đơn vị đo là độ C. Thứ hai là độ ẩm, nhiệt độ, độ ẩm. Độ ẩm đơn vị là phần trăm. Lưu lượng. Lưu lượng thì đơn vị chúng ta có thể theo quy chuẩn là đơn vị là mét khối trên giờ. Tùy theo từng dự án mà đơn vị này có thể linh hoạt hơn ha. Ở đây thì đơn vị cũng có thể là mét khối trên giây hoặc mét khối trên giờ. Rồi tiếp theo thông số ở đây là áp suất. Áp suất thì mình có thể theo các đơn vị như là kPa hay là kilopascal, hoặc chỉ cần đơn giản là pascal khi giả sử mà cái là kilopascal, hoặc chỉ cần đơn giản là pascal khi giả sử mà cái thông số đo chúng ta là giá trị nhỏ. Rồi sau đó chúng ta kiểm OK, kiểm tra lại nhiệt độ, độ C, độ ẩm phần trăm, lưu lượng là mét khối trên giờ, áp suất là pascal. Rồi kiểm tra là giữa một bên là một file tạo mới là file txt, một bên là upload, thì cả hai thằng này đều phải chung là một cái folder. Khi chuyển file lên thì chúng ta sẽ không xóa đi mà giữ lại để tiện quan sát. Rồi trước khi bắt đầu chạy cái dự án này lên thì mình sẽ mở lại cái folder của chúng ta. Này. Chúng ta sẽ xóa cái folder này đi ha, để quan sát cái giá trị. Tương tự vậy ở trên FTP server. Ở FTP server thì chúng ta cũng sẽ xóa đi. Chúng ta cùng xóa đi để chạy lại từ đầu. Rồi, tiến hành build. Rồi, giờ sau đây chúng ta sẽ xem thử kết hợp giữa hai tool này nhé. Logic của chúng ta sẽ là như vậy. FTP Test File Writer sẽ tạo ra file trong cái folder này. Rồi thông qua sự kiện một cái file được tạo mới thì IFTP Loader sẽ tự động load cái file được tạo ra đó gửi tới FTP Server. Ở đây mốc thời gian ở đây mình tạo ra là theo phút. Chúng ta sẽ chọn lại theo phút để tiện cho việc quan sát. 1 phút sẽ tạo ra file một lần. Rồi, chúng ta sẽ tiến hành chạy lên. Rồi, vào trong folder này quan sát nha các bạn. Chọn trong mốc phút thì khi mà tròn từng phút thì được tạo ra. Chúng ta sẽ thêm cái mốc thời gian hiện tại nhé. Hiện tại đang là đây, vừa qua mốc 3 giờ 26 phút là có một file được tạo ra đây. Mốc 3 giờ 26. Rồi, mình kiểm tra FTP server nhé. Nhấn prepare. Một folder được tạo ra. Đây, các bạn thấy không? Đây là cái file mà chúng ta vừa được tạo ra đây.
AT, Ekada, FTP chính là thông tin mà chúng ta điền vào. Mốc sau chính là cái mốc thời gian. Chúng ta có thể copy để xem lại kết quả của chúng ta. Đây là tất cả thông số chúng ta điền vào đây. Nhiệt độ đang là 30 độ C, độ ẩm 70, lưu lượng 10, áp suất 100. Đây là mốc thời gian timestamp, trạng thái 00, tất cả đang good hết. Rồi, chuẩn bị qua mốc 3 giờ 27 phút. Khi vừa qua đây, lại thêm một file mới được tạo ra. Các bạn thấy ngay nó sẽ tròn theo mốc thời gian như vậy. Đấy, chúng ta sẽ vào file FTP kiểm tra tiếp nhé. Refresh. Đây, một file mới được tạo ra đây. Đấy, các bạn thấy không ạ? Đấy, chúng ta sẽ tiếp tục quan sát thêm một lần nữa nhé. Hiện tại khi mà chuyển sang mốc là 3 giờ 28 thì lại tiếp tục một file được tạo ra. Và hiện tại khi mà chuyển sang mốc là 3 giờ 28 thì lại tiếp tục một file được tạo ra. Và khi một file này tự động tạo ra thì sẽ có cái sự kiện là có một đối tượng, một file, một folder, một tiệp tin được tạo mới. Thì tool IFTP Uploader của chúng ta sẽ tự động upload file đó lên FTP server. Chuẩn bị mốc qua là 3 giờ 28 phút. Thì khi có mốc sẽ tạo ra thứ mới thêm một file nữa. Lúc này trên FTP server chúng ta là sẽ tự động có thêm một file. Rồi, các bạn có thể thấy là thông qua việc kết hợp giữa hai tool là IFTP File Writer và Upload, IFTP Upload thì chúng ta đã tạo ra một cái dự án tự động thông qua đọc giá trị của các thông số thông qua tắt thì chúng ta đã tạo ra cái file TXT, sau đó tự động upload file này lên cái bộ chỉ FTP server. Toàn bộ quá trình của chúng ta là được thực hiện một cách tự động hóa và rất là nhanh chóng, tiện lợi thông qua việc sử dụng gói cài IFTP Tool trong AT Ekada phiên bản 3.0. Thì phần nội dung video về hướng dẫn sử dụng IFTP Tool của mình đến đây thì xin phép được kết thúc. Rất mong nhận sự góp ý và của các bạn và sử dụng sản phẩm của các bạn. Và xin được hẹn gặp các bạn trong các số video hướng dẫn tiếp theo thuộc chuyên đề series đào tạo AT Ekada. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Thuộc chuyên đề series đào tạo AT Ekada. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Trong các số video hướng dẫn tiếp theo thuộc chuyên đề series đào tạo AT Ekada. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.